Cuộc chiến giữa hai cao thủ đỉnh cao bắt đầu, Vô Danh làm vỡ nát thanh kiếm cũ rồi tấn công Phá Quân nhất tề rút kiếm ra đỡ. Cố va chạm giữa hai kình lực làm lung lay băng động. Ai có mặt ở đây đều tỏ ra vô cùng căng thẳng, duy chỉ có một người là tỏ ra mừng rỡ. Kiếm Hoàng. Những cây cột lớn chống đỡ 20 năm nay lần lượt ngã đổ. Kiếm Tuệ vẫn trơ bất động bởi ông đã chết rồi. Hồi Thiên Băng Quyết vốn kéo dài thọ mệnh, nhưng có ai ngủ 20 năm trong băng tuyết mà không chết. Bên ngoài động có người. Người này không quan tâm lắm đến trận quyết đấu. Phá Quân đỡ được một chiêu của Vô Danh, kiếm lại thừa cơ chém vào Vô Danh. Kiếm chém tới Vô Danh lui ra sau. Thì ra ông phát hiện một tảng băng đang áp xuống người Kiếm Tuệ. Trong lúc ngàn cân treo sợi tóc, Vô Danh đến kịp. Tiếp đó lướt qua cứu thêm một cao thủ đang gặp nguy hiểm khác. Thế rồi Vô Danh với thân pháp tuyệt thế len lỏi hết bên phải rồi bên trái, cứu lấy các cao thủ trong động. Nơi này không tiện cho hai ta đấu lâu, đi tìm nơi khác đi. Đúng, động băng gò bó này sao có thể dung nạp hai đại cao thủ cho nổi. Chỉ có trời cao đất dày mới có thể chịu đựng nổi cuộc chiến đỉnh cao này. Các cây cột trước sau ngã đổ, các cao thủ được Vô Danh mang hết ra ngoài động. Còn Phá Quân đứng bên ngoài đợi. Bọn người này đã chết sạch cả rồi, còn cứu chúng làm gì? Họ đều vì cuộc tỉ kiếm của hai ta mà chết, cho nên dù ai thắng ai thua ta cũng mong họ được an táng đàng hoàng. Các cao thủ này trước khi bị đóng băng chỉ một lòng biết kết quả trận đấu, nên giờ đây khi đã chết mắt vẫn mở trừng trừng. Vô Danh nhặt binh khí lên đi. Ông già, ông cứ mong tôi thắng, hôm nay tôi sẽ giúp ông hoàn thành tâm nguyện. Hai người tập trung tinh thần chiến đấu, thiếu nữ thừa cơ lẻn vào động. Thân pháp của thiếu nữ này nhanh lẹ kinh người. Công lực mạnh và cổ quái. Sư phụ mau đi. Không được, chuyện này chưa thành, ta tuyệt đối không bước ra khỏi cửa động nửa bước. Nếu người không ra người sẽ bị chôn sống đó. Hế, ta phải giữ lời hứa mà khổ đợi ở nơi này mấy mươi năm, tuyệt đối không vì sợ chết mà chờ quẻ, bằng mọi giá phải đợi tới khi thắng thua phân định. Nhưng nếu sư phụ vẫn không chịu ra thì sẽ bỏ lỡ cơ hội chứng kiến trận chiến kinh thế. Tiếp chiêu đi. Phá Quân cho đao kiếm giao nhau, sát khí đằng đằng từ trên cao đổ xuống. Tiếng leng keng hàm chứa nội lực cuồn cuộn, băng tuyết xung quanh bị chấn động văng tung tóe. Thế tới hùng mạnh vô cùng nhưng Vô Danh chưa tỏ ra khiếp sợ. Vô Danh lấy một thanh kiếm bên cạnh tiếp lấy chiêu của Phá Quân. Rồi thuận thế tung cước đánh trả. Phá Quân dễ dàng đỡ được, đá vào chân trụ rồi đao kiếm liên tục bổ xuống. Trong tay Phá Quân là hai đại kỳ binh Vô Danh chống đỡ vất vả. Dù trong tay không phải là kỳ binh lợi khí nhưng không vì vậy Phá Quân chiếm được tiên cơ. Kiếm trong tay Vô Danh thi triển sòng phẳng với Tham Lang Thiên Nhẫn. Bởi vì muốn thăm dò thực lực đối phương, hai người qua một hồi chiến đấu vẫn chưa xuất tuyệt chiêu. Tuyết bị kiếm hát bay khiến bầu trời là một màu trắng mờ bao phủ hai người. Phá Quân hét lên một tiếng, cuộc chiến lại tiếp tục. Hừ, để xem ngươi cầm cự được bao lâu. Mới vừa xoay người lại chiều thứ hai của Phá Quân lại tới. Vô Danh biết rõ kiếm trong tay khó lòng chịu đựng thêm nữa. Bỗng nhiên Vô Danh dùng chân ngự kiếm. Kiếm cước đồng lúc đưa lên đỡ lấy thế chém xuống hung mãnh của Phá Quân. Vô Danh dùng kiếm tuyệt diệu vô cùng, Phá Quân cũng không khỏi tỏ ra thán phục. Nhưng Vô Danh đứng một chân nên phần hạ bàn không vững, sau khi đỡ kiếm bị bật văng ra sau. Vô Danh vẫn an toàn lộn người hạ xuống, vô số kiếm bị ông ta dẫn thế mà xuống theo. Phá Quân tiếp tục tung người truy đuổi. Vô Danh hát tay hàng loạt kiếm lao về phía Phá Quân. Vô Danh giữa chừng không đạp một cái đẩy một trong số các thanh kiếm đâm thẳng xuống tuyết. Kiếm trong tay thuận thế xoay một vòng lập tức làm hai kiếm quay đầu lại. Kiếm vung lên, hai thanh kiếm kia cũng dũng mãnh bắn ra. Hai kiếm bay ra từ hai góc chạm vào nhau ở đằng xa. Kiếm thế quả là kỳ quái, chiêu này nhất định là mạc danh kỳ diệu trong mạc danh kiếm pháp. Sau khi va chạm hai kiếm đổi hướng chĩa thẳng xuống Phá Quân. Đồng thời lúc này kiếm chui vào đống tuyết khi nãy bị phá vỡ, Vô Danh cũng thừa thế lao vào trung lộ của Phá Quân. Mạc danh kiếm pháp hiểm vô cùng,
nhưng phá quân đã có dự liệu nên cản được kiếm ở hạ lộ. Nửa thân trên hơi nghiêng vừa lúc để hai kiếm thượng lộ tra đúng vào trong vỏ. Vô danh trung lộ là mạnh nhất, phá quân quét ngang thiên nhẫn chống đỡ. Đao kiếm giao nhau, kiếm làm sao địch lại tuyệt thế hung khí lập tức gãy vỡ. Vô danh vội lộn người lui ra sau. Trả lại cho ngươi. Phá quân thổ kình hai kiếm văng ra khỏi vỏ. Vừa chạm đất hai kiếm đã bắn tới trước mặt vô danh. Vô danh vận chân khí áp chưởng vào sống kiếm để xuống. Thuận thế áp hai kiếm xuống tuyết hóa giải kình lực, rồi cầm lại kiếm lao lên. Vô danh sử hai kiếm ra một chiêu như vũ bão, đó là bi thống mạc danh. Chiêu này được sáng tạo sau cái chết của ái thê, giờ kẻ thù sát kề trước mặt nên kiếm sử ra rất hung mãnh. Nhưng dù chiêu này có phức tạp tới đâu, ảo diệu tới đâu thì cũng do bi thống mà ra nên người dùng ắt có thương tổn. Vết thương lòng này không thể nào chữa khỏi và để lại chỗ khuyết trong bi thống mạc danh. Nói cách khác, chiêu này yêu khuyết tường tồn, nhưng chỗ khuyết ấy không dễ tìm ra. Vậy mà phá quân biết rất rõ. Chỉ một chiêu đã phá giải được hoàn toàn. Thực ra việc phá được chiêu không có gì ly kỳ, bởi phá quân đã chuẩn bị 20 năm cho cuộc chiến này. Một tay hai kiếm, cổ tay phải lượn một vòng sử ra một chiêu của mạc danh kiếm pháp. Danh bất hư truyền. Phá quân quá rõ chiêu danh bất hư truyền này, bởi vết sẹo trên mặt y do chiêu này tạo nên vĩnh viễn không xóa mất được. Nhưng sau 20 năm vô danh thực lực hơn ngày trước, hơn nữa trên tay ngự hai kiếm oai lực sử ra cao gấp đôi. Tử kiếm quyết. Thế kiếm vừa tới, phá quân vội cho đao kiếm giao nhau. Đây chính là chiêu tử kiếm quyết y đã khổ luyện để khắc chế kiếm chiêu của vô danh. Tử kiếm quyết sinh ra luồng kình lực kết dính khóa chặt kiếm đánh tới, tiến thoái lưỡng ngang vô danh bỗng rơi vào thế bất lợi. Khắc chế được vô danh, phá quân khoái chí cười lớn. Võ công thật cổ quái. Ngoài bộ kinh vân ra, 20 năm mình chưa đấu với ai sao hắn lại biết hết đường kiếm của mình. Tử kiếm quyết của ta sáng tạo ra để khóa kiếm chiêu của ngươi, mạc danh kiếm pháp đã vô hiệu rồi, mau sử ra vô thượng kiếm đạo. Chịu chết đi. Ha ha, thêm kiếm gì chứ, đồ bỏ đi. Nói rồi phá quân đao kiếm liên hoàn chém ra giống như sao băng lao vào vô danh. Xem ra phải xuất kỳ chiêu mới có thể thắng. Thế rồi từ tay vô danh kiếm khí tuôn ra. Vô hình đạo. Vô danh như rút kiếm khỏi vỏ, kiếm khí càng gia tăng, phá quân thấy kiếm ảnh bay đầy trời trong lòng hơi hoảng. Vô danh xoay nhanh tức thì hóa ra vô số thân hình vô danh, mỗi thân hình cầm một nhị thập nhất kiếm, đây chính là vô ngã đạo trong vô thượng kiếm đạo. Vô ngã đạo vốn do vô danh ngộ ra từ việc muốn vượt qua tốc độ giới hạn của kiếm, uy lực của nó có thể diễn sinh thành nhiều tự ngã khác, thậm chí biến mất tự thân, do vậy có tên vô danh. Nhìn thấy cảnh này phá quân bị hoa mắt. Bỗng đầu trước mắt hắn ta là vô số kiếm thánh, mỗi kiếm thánh đánh ra một chiêu trong nhị thập nhất chiêu thánh linh kiếm pháp đánh tới. Nhưng đối mặt với 21 cao thủ phá quân vẫn không hoảng loạn, binh khí trong tay nắm càng chặt hơn. Năm đó vô danh cùng kiếm thánh quyết chiến mấy ngày mấy đêm, vô danh phải khó khăn lắm mới thắng được. Thánh linh kiếm pháp 21 thức của Kiến Khánh cũng khiến vô danh ngộ ra nhiều điều, sau chuyện đó vô danh ngày đêm nghiên cứu mà sáng tạo ra vô thượng kiếm đạo. Trong cuộc chiến hôm nay chiêu thức liên tục bị khắc chế, vô danh buộc lòng sử ra thánh linh kiếm pháp mà mình nghiên cứu được. Phá quần đao kiếm quét một đường, một đao tuyệt xông lên trời, vừa cản được thế tới ào ạt vừa gây nhiễu địch. Phá quân lại lộn người đao kiếm khuấy vào trong tuyết. Băng tuyết vang lên, phá quân thừa thế múa đao kiếm hình thành một bức tường băng kiên cố. 21 thức thánh linh kiếm pháp thế vẫn chưa giảm, xông thẳng vào phá quân, từ bên trong quả cầu tuyết vang lên tiếng binh khí đua nhau không ngớt. Mặt khác kiếm thần đã tới. Tuyết lở. Đang lúc kinh ngạc thì một quả cầu tuyết khổng lồ từ trên cao đổ ập xuống đầu. Trong quả cầu có tiếng binh khí giao đấu. Đang cảm thấy lạ một thanh kiếm từ bên trong bắn ra. Sư phụ, kiếm thần sao ở đây? Vô danh rất ngạc nhiên khi thấy kiếm thần. Thì ra vô danh kịch chiến với phá quân nhiều chiêu kiếm thế đều bị tàn phá, trên người thêm 3 vết thương, ông ta điểm huyệt cầm máu.
Thấy sư phụ thọ thương, một luồng kình khí trỗi dậy trong người kiếm thần. Kiếm chưa ra khỏi vỏ, Vô Danh đưa tay điểm huyệt kiếm thần. Kiếm thần toàn thân bất động tham lam đã chém sát đầu. Qua núi này là tới được kiếm tông. Lúc này dưới hẻm núi có một người ngồi cản đường. Đi đường khác đi. Vòng qua núi sẽ lỡ việc, xin tiền bối đừng làm khó. Đây là nơi ta đúc đao kiếm, hai ngươi qua mà hao tổn phần nào ta sẽ lấy mạng các ngươi. Hai người ngước mặt lên nhìn chỉ thấy đao mà lão nhân này nói là tảng băng khổng lồ, hình như một thanh đao thê Thái Sơn áp đỉnh. Đao nằm nghiêng vào sườn núi, bóng sáng như kính người muốn đẽo được nó ít nhất cũng mất 10 đến 20 năm. Chúng tôi sẽ cẩn thận đi qua. Bộ Kinh Vân không kiềm lòng được đã phi ngựa qua. Thằng này. Tiền bối. Lão nhân lộn người ngũ trảo nhắm vào Nhiếp Phong tỏ ra là một công phu không tầm thường. Đao. Cho mượn xem thử. Lão nhân nhảy qua đoạt lấy Tuyết Ẩm. Âm Hàn buốt tay. Hảo đao, hảo hán đao. Bảo đao trong tay lão nhân đứng trơ người, miệng há hốc trông như là chết sững. Tiền bối. Đao này không xứng với ngươi. Xin tiền bối trả đao cho. Lão nhân không thèm ngoái đầu, chỉ đánh mắt vào lưỡi đao, một mặt lấy chưởng chống đỡ Nhiêm Phong, nhất tâm lưỡng tiện thật là tài tình. Bộ Kinh Vân đột nhiên tung người lên. Vùng kiếm chém mạnh vào thanh băng đao được đục đẽo nhiều năm này. Lão nhân mê mẩn với Tuyết Ẩm, nhưng không thể không quay đầu lại nhìn tâm huyết bao năm của mình bị phá hủy. Phong Vân đang trên đường tiếp trợ cho Vô Danh, bỗng bị một lão nhân hắc đạo cản đường. Đang lúc lão nhân này đoạt lấy Tuyết Ẩm đao của Nhiếp Phong, Bộ Kinh Vân vung kiếm chém vào băng đao khổng lồ của lão nhân đó. Băng đao lão nhân đổ hết tâm huyết bao năm đục đẽo thành, giờ bị Bộ Kinh Vân phá hủy trong tích tắc, khiến ông ta nổi giận lôi đình. Ông phải giết ngươi. Đao pháp dũng mãnh phi thường. Vân sư huynh cẩn thận. Nếu Tuyết Ẩm đao không thích hợp với sư đệ tôi thì thanh băng đao này cũng đâu hợp với ông. Lời này nói ra lão nhân bỗng đứng sững sờ không nhúc nhích. Nói đúng lắm, đao này sao xứng với ta. Lão nhân bỗng ngồi phịch xuống trầm tư. Mau đi thôi. Rốt cuộc đao nào mới xứng với ta. Lại nói về chuyện phá quân vun kiếm chém kiếm thần, Vô Danh lo cho anh ta cử động sẽ bị thương nên ra tay điểm huyệt đạo. Vô Danh như đã nhân nhượng. Xem ra không nhân nhượng được nữa rồi. Quả nhiên phá quân đao kiếm chém liên miên xuống kiếm thần, Vô Danh phải xuất chiêu phá giải thế công. Hừ, người cứ giữ sức lại như vậy trước sau gì cũng bị ta đánh trúng. Ta dùng nhượng với ngươi là bởi muốn đền đáp ân nghĩa ngày trước của sư phụ. Bây giờ kiếm của ta sẽ không dung tình nữa đâu. Nhân từ kiểu đàn bà đó là nhược điểm chí mạng của ngươi. Phá quân nói rồi quay người chém kiếm vào kiếm thần. Kiếm thần không cử động được đành giao phó tính mạng cho sư phụ. Vô Danh đối phó với phá quân vốn đã không dễ dàng, bây giờ còn phải bảo vệ cho kiếm thần càng khó khăn vô cùng. Phá quân chém ngang hạ bàn, kiếm thần bỗng nhiên bị Vô Danh hất lên thân hình hơi ngã về phía sau tránh được một thế kiếm hiểm. Sư phụ con chết có gì đáng tiếc, tại sao lại cứu con? Vô Danh không nói gì, xuất động anh hùng kiếm ra để đấu với phá quân. Trong lúc kịch chiến phá quân bỗng trúng chiêu. Vô Danh cũng trúng một chiêu văn đi thật xa. Vừa chạm xuống đất đã giải nhiệt cho kiếm thần. Sư phụ người bị thương rồi. Không sao đâu. Kiếm thần mắt thấy sư phụ vì lo cho sự an nguy của mình mà bất chấp thân thể, trong lúc hổ thẹn cắn rứt vô cùng. Sư phụ phải chuyên tâm đấu với phá quân, con hãy mau rời khỏi đây. Cường địch trước mặt, Vô Danh không chắc phần thắng nên dùng hết nội lực đẩy kiếm thần sang một bên. Sư phụ con có lỗi với người. Đồng thời gian phá quân sự ra tuyệt chiêu của hắn. Sát phá lang. Đao kiếm chém ngang dọc, kinh khí ảo ạt từ hai hướng đổ xuống đầu Vô Danh. Vô Danh, ta phải trả giá rất đắt để luyện sát phá lang này. Nó xuất nguồn từ Vô Thần Tuyệt Cung, ngươi phải chết tiếp chiêu đi. Vừa nghe tới Vô Thần Tuyệt Cung, Vô Danh đã giật mình vì ông ta từng biết qua. Nhưng sang phá lang đã đánh tới không được phân tâm. Sát phá lang sát khí nghẹt thở, thế chưa tới mà kình đã tới trước, khí kình như chém toạc mọi thứ để đến chỗ Vô Danh.
Lâm nguy bất loạn, Vô Danh chiêu thủ mai danh ẩn tánh ra, cầm lấy băng tuyết do đao tình kiếm tỉnh lao tới. Kiếm thần ở xa ngoài 10 trượng, băng tuyết ở bên cạnh anh ta cũng bị khí kình của sát phá lang chém phá. Chỉ thấy kiếm của Vô Danh đột nhiên trở vào vỏ, vừa đúng kẹp lấy đao kiếm của Phá Quân. Nhưng kiếm thế bị gãy, Vô Danh lâm vào thế bị giáp công. Hắn không sợ chết sao? Vô Danh lúc này quyết báo thù cho vợ, quyết định cùng liều chết với Phá Quân. Vô Danh đột nhiên làm gãy kiếm, chỉ tay thẳng về phía Phá Quân. Liều mạng là sát trước chí mạng trong chiến đấu, nhưng Phá Quân đã chắc phần thắng nên không cùng liều mạng, hắn ta thu đao kiếm vận người rút lui. Hãy rút lui, ắt có sơ hở, Vô Danh vội tấn công vào. Từ kiếm pháp chuyển sang cước pháp. Phá Quân đá trúng chân, Vô Danh ngã xuống, thuận thế Phá Quân thúc cùi trỏ vào mặt Vô Danh. Nhưng chó cùng cắn dậu, Vô Danh cũng trả lại Phá Quân một chì. Chúng phải chỉ này không nhẹ, Phá Quân vội đá văng Vô Danh ra xa. Tại sao toàn thân mềm nhũn thế này? Sư phụ! Vô Danh thổ huyết, trong huyết thoáng bốc khí tím. Ta trúng độc. Phá Quân, đao kiếm của ngươi có tẩm kịch độc. Đao kiếm không có độc, nhưng trước lúc quyết chiến ngươi đã trúng huyết tuyệt. Huyết tuyệt xuất xứ từ Vô Thần Tuyệt Cung ở Đông Doanh, không sắc, không vị, chuyên để đối phó các cao thủ nội lực thâm hậu, khi vận chân khí làm độc phát cho đến khi nào võ công bị tàn phế mới thôi. Chả trách trước nào hắn cũng kéo dài thời gian, thì ra muốn độc phát tác. Người bị ổi quá. Kẻ bị ổi không phải là ta mà là nó. Kiếm thần. Sư phụ. Vô Danh, tự ngươi cũng có thể lần ra, ngươi có thể hạ độc trong thức ăn của ngươi, ngoài Đồ Nhi của ngươi ra còn ai nữa? Thần Nhi, không lẽ thật là con? Sư phụ, con. Kiếm thần là đứa thông minh, đương nhiên biết bái kẻ mạnh làm sư. Nó không chỉ hạ độc ngươi mà còn góp phần thảm sát đám tăng sư ở Di Ẩn Từ và cha con Hùng Bá. Thần Nhi, sao con lại làm như vậy? Vô độc bất trượng phu, đại trượng phu làm được sợ gì không dám nhận, mau nói. Sư phụ, con phụ lòng người. Nhưng bởi con chúng phải xả tâm ấn nên mới như vậy, tất cả đều là thân bất do kỳ, cầu xin sư phụ xá tội. Vô Danh vốn hy vọng kiếm thần phủ nhận, ai dè chính miệng anh ta thừa nhận khiến Vô Danh vô cùng kinh hãi. Nam nhi đổ máu không đổ lệ, càng không có tính nét đàn bà đó. Vô Danh, ngươi yên tâm, đệ tử ngươi tư chất hơn người ta sẽ dạy dỗ nó thành tài. Vô Danh đặt tên cho Đồ Nhi là Kiếm Thần, vốn muốn kiếm đạo của kiếm thần như buổi bình minh, sáng mà không gắt, nhu mà không nhược. Hơn nữa chữ thần cũng là để kỷ niệm sư huynh Thần Phong một đời lỗi lạc. Từ khi ai thê chết thảm, Vô Danh dồn hết tâm huyết vào kiếm thần, không dè mọi hy vọng đều hoàn toàn đổ vỡ. Chiến ý cao ngất bỗng nhiên biến mất, kiếm trong tay tuột rơi xuống. Máu tươi một lần nữa lại đổ, không vì bị thương, không vì độc mà vì đau lòng. Vô Danh, ngươi biết không, lấy niềm vui chiến thắng ngươi đã không còn mang lại khoái cảm cho ta, chỉ có cách khiến tim ngươi đau như ngàn dao cắt mới có thể khiến ta thỏa mãn. Tiểu tử, ngươi dám giết ta. Phá Quân, ta muốn người chết chung. Không nói tiếng nào, Phá Quân giơ chưởng vỗ vào bụng. Hành hung căng khí như thác lũ xuyên qua bụng Phá Quân, làm kiếm của kiếm thần gãy nát. Sau đó quay người đánh chưởng vào kiếm thần. Kiếm thần lúc này tỏ ra còn chút lương chi, khiến Vô Danh mừng lắm, trong lòng còn chút hy vọng. Phá Quân chưa bị thương đến nội tạng, tức thời điểm huyệt cầm máu. Rồi quay sang trả thù kiếm thần. Phản đồ, ngươi không muốn ta giết hắn sao? Được vậy, ta bắt buộc ngươi chính tay giết thầy. Tôi không làm. Trước mặt ta bất cứ ai cũng phải khuất phục. Phá Quân nói rồi hai tay vận kình bẻ gãy xương cánh tay của kiếm thần. Đau đớn thấu tim nhưng kiếm thần vẫn liều mạng đạp Phá Quân một cái. Rắc một tiếng, kiếm thần xé đứt cánh tay của mình. Anh ta thả xả thân chứ không xả tâm. Vô Danh thấy Đồ Nhi xả thân cứu mình như vậy, chiến ý một lần nữa trỗi dậy. Lập tức dùng tàn lực tung chưởng đánh Phá Quân. Tiên một đoạn đắp thuốc, nhưng Phá Quân cũng lập tức đáp trả. Ồ, kẻ nào? Bộ Kinh Vân, là ngươi.
Được, để hôm nay ta giải quyết một lượt. Có thể dùng thiên nhẫn của ta so tài, quả là hảo đao. Đang lúc nói, hạ bàn của Phá Quân bị Phong Thần cước đá vào. Đao vung ra, Nhiếp Phong kịp thời lộn người né được. Một cước bay ra, Phá Quân lập tức gặp người né tránh. Đao thế biến hóa cực hiểm chém vào hạ bàn của Nhiếp Phong. Vân sư huynh, để đệ đoạn hậu, huynh đưa tiền bối đi trước. Muốn đuổi theo ư? Hỏi Tuyết Ẩm, đao trong tay tôi đã. Đừng hòng chạy. Là Nhiếp Phong. Không ngờ lại gặp anh ta, không lẽ mình và anh ta có duyên thật sự. Bỗng nhiên bên phía Kiếm Thần bỗng phát ra tiếng nổ lớn, đầu núi xuất hiện vết nứt, một người phóng ra. Kiếm Hoàng. Ha, cuối cùng ta cũng được tự do rồi. Phá Quân, tùy ngươi thắng chẳng quang minh chính đại gì, nhưng Vạn Kiếm Quy Tông vẫn thuộc về ngươi. Phá Quân đã lấy được Vạn Kiếm Quy Tông. Phá Quân nhìn chằm chằm vào quyển bí kíp nhưng không dám mở ra xem. Vạn Kiếm Quy Tông là chiêu thức mọi kiếm thủ trong thiên hạ hằng mơ ước, sao mình lại không xem. Đang lúc do dự, quyển bí kíp trong tay đột nhiên bị một người đoạt lấy. Phá Quân, Vạn Kiếm Quy Tông sớm đã thuộc về Vô Thần Tuyệt Cung bọn ta, ngươi muốn xem trộm à? Chỉ thấy sau lưng Phá Quân có một thanh niên khôi ngô vạm vỡ đứng sẵn, một thiếu niên giống Nhiếp Phong 7 phần lộn người nhảy xuống. Rốt cuộc bọn họ là ai? Phá Quân, ông học sát Phá Lang ở chỗ Vô Thần Tuyệt Cung với điều kiện lấy về Vạn Kiếm Quy Tông và giết chết Vô Danh. Giờ đây Vô Danh còn chưa chết sao, ông còn chưa đi? Là cậu. Ông trúng độc rất nặng, phải tìm nơi an toàn đẩy độc ra ngoài mới được. Vô Danh nghĩ lại, Kiếm Thần một tay mình nuôi nấng chẳng bằng Bộ Kinh Vân, trong lòng chua chát vô cùng. Đây là đâu? To be continued.